Hello các bạn, lại là mình anh thợ sửa đồng hồ đây. Chúc các bạn có một ngày mới vui vẻ và bình an nhé. Hôm nay có một chiếc đồng hồ cơ bị bể kính và mất núm vặn điều chỉnh, giờ các bạn xem mình sửa chữa phục hồi lại chiếc đồng hồ này nhé. Và bên mình chuyên nhận sửa đồng hồ trên toàn quốc. Các bạn có đồng hồ hư hỏng, spa, thay pin, cứ gửi đến cho bên mình sẽ sửa chữa, làm mới lại chiếc đồng hồ cho các bạn. Địa chỉ đường Phạm Như Sương, ngã tư Điện Ngọc, phường Điện Bàn Đông, thành phố Đà Nẵng. Liên hệ qua số điện thoại 0394 413 867 hoặc nhắn tin cho mình qua Zalo nhé. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo nhé. Và các bạn nhớ thả nhiều tim và ấn follow theo dõi mình nhé.